chào bà con. Chào mừng bà con đã quay trở lại với kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Trước khi đi vào chủ đề chính của ngày hôm nay, bà con đừng quên dành tặng Dr. Vet một like và nhấn đăng ký Dr. Vet để chúng tôi có thêm động lực làm thật nhiều những video chuyên môn bổ ích hơn nữa. Tiếp tục chuỗi chuyên đề nhận biết những bệnh cơ bản thường gặp nhưng lại nguy hiểm trong chăn nuôi, giúp bà con phòng tránh những tác hại của bệnh gây ra, mà nếu không phòng tránh được thì thiệt hại sẽ vô cùng nặng nề. Những chuyên gia kỹ thuật xịn sò hãy cùng đóng góp ý kiến cùng Dr. Vet nhé. Ngày hôm nay, Dr. Vet sẽ cùng bà con tìm hiểu bệnh ký sinh trùng đường máu ở trên gà. Và có 3 nguyên nhân để bệnh ký sinh trùng đường máu được coi là một trong những bệnh nguy hiểm, không kém gì những bệnh nguy hiểm truyền lây khác. Thứ nhất, khí hậu nhiệt đới nóng ẩm của Việt Nam vô cùng thuận lợi cho các vật chủ trung gian sinh sôi, phát triển và gây bệnh, đặc biệt là vào mùa mưa nhiều, ẩm ướt. Chính vì vậy, hầu hết người chăn nuôi gà nước ta đều phải xác định sống chung với bệnh ký sinh trùng đường máu ở gà, do rất khó để tiêu diệt hay kiểm soát hoàn toàn các vật chủ trung gian gây bệnh, đặc biệt là muỗi, dĩn, mò, mạt. Thứ hai, khi gà mắc bệnh, thiệt hại không chỉ là điều trước mắt có thể nhìn thấy được như tỷ lệ chết, tỷ lệ nhiễm bệnh, mà nó chủ yếu là những hậu quả kéo dài về sau như tăng trọng giảm, giảm đẻ, thiếu máu, suy giảm miễn dịch, bội nhiễm các bệnh nguy hiểm khác làm tỷ lệ chết tăng cao. Theo thống kê cho biết, bệnh ký sinh trùng đường máu ở gà đẻ làm giảm tỷ lệ đẻ từ 75 xuống còn 25% sau khi nhiễm bệnh và phải mất khoảng 2 tháng để phục hồi về tỷ lệ đẻ trứng thông thường. Thứ ba, bệnh này tương đối mới, bà con rất dễ nhầm lẫn với một số các bệnh khác. Cần chẩn đoán phân biệt rõ bệnh ký sinh trùng đường máu với một số bệnh khác như bệnh đầu đen, tụ huyết trùng hay cầu trùng. Như vậy, bệnh ký sinh trùng đường máu rất nguy hiểm và gây ảnh hưởng lớn đến kinh tế. Vì tính nguy hiểm của bệnh ký sinh trùng đường máu nên chúng tôi rất mong muốn bà con nắm được cơ bản những triệu chứng của bệnh để có thể phát hiện và có biện pháp can thiệp kịp thời. Ở bệnh ký sinh trùng đường máu, gà mọi lứa tuổi đều có thể mắc, nhưng đặc biệt nhất vẫn là ở gà đẻ. Đầu tiên, bệnh cũng có một số biểu hiện như sau. Thứ nhất, mào tích nhợt nhạt do bị mất máu. Thứ hai, mệt mỏi, ủ rũ, rét run, rúc đầu vào cánh, tập trung dưới đèn sưởi. Thứ ba, phân gà bị ký sinh trùng đường máu có màu xanh đặc trưng, đó là màu xanh ngọn chuối. Tất nhiên, những màu khác cũng có thể có, nhưng ít hơn. Thứ tư, quan sát da thấy có nhiều nốt xuất huyết hình đinh ghim do bị muỗi đốt hoặc tụ máu do hồng cầu bị vỡ. Với gà đẻ, ta thấy thêm một số triệu chứng điển hình như: thứ nhất, mào tái nhợt, ho ra dịch nhờn màu đỏ hoặc một số con chết do hộc máu mồm và mũi. Thứ hai, giảm đẻ rất nhanh, đàn gà gần như mất hẳn trứng. Như vậy, quan sát những triệu chứng bên ngoài, ta thấy bệnh ký sinh trùng đường máu khá giống và thường gây nhầm lẫn với một số bệnh khác như bệnh Gumboro gây xuất huyết cơ đùi, bệnh Newcastle gây phân xanh phân trắng và bệnh cầu trùng thì gây trắng mặt. Nhưng để ý kỹ thì ta cũng thấy bệnh ký sinh trùng đường máu cũng có một số những triệu chứng rất điển hình. Và để chẩn đoán rõ hơn, bà con nên làm một số thao tác sau. Hiện nay, chăn nuôi ngày càng hiện đại. Nếu bà con có quen những nhân viên thị trường có kỹ thuật cao, bà con có thể nhờ các bạn đó đến trại để lấy máu và kiểm tra. Bà con lên lấy 10 mẫu máu, mỗi bầu máu khoảng 1 ml. Sau 2 đến 3 phút quan sát, nếu có 2 đến 3 mẫu máu trên 10 mẫu máu có hiện tượng máu khó đông thì bà con có thể nghi ngờ đàn gà đang bị ký sinh trùng đường máu. Tuy nhiên, để chính xác nhất, bà con nên mổ khám. Triệu chứng của bệnh ký sinh trùng đường máu cũng rất dễ nhận thấy. Nếu bà con thấy đàn gà nhà mình có một số biểu hiện nghi ngờ như giảm ăn, giảm đẻ, đôi khi mặt trắng, nghi ngờ của bệnh, bà con hãy mổ tối thiểu 2 con gà. Chọn những con gà có bệnh nặng nhất, đừng lấy những con khỏe mạnh bởi vì bệnh tích sẽ không rõ ràng. Chúng tôi mời bà con theo dõi mổ khám một ca bệnh đang bị ký sinh trùng đường máu. Gà chết do ký sinh trùng đường máu, mào tích nhợt nhạt do bị mất máu, da có nhiều nốt lốm đốm do bị muỗi dĩn đốt hoặc những vết tụ máu do bị chảy máu dưới da. Kỹ thuật mổ khám cũng rất đơn giản nên bà con theo dõi để có thể làm theo. Đầu tiên, bà con nhìn thấy rất rõ xuất huyết canh lườn gà. Bệnh tiến triển rất nhanh, gà vẫn rất béo, lườn dày. Bệnh tích điển hình nhất của bệnh ký sinh trùng đường máu là xuất huyết điểm ở mọi cơ quan nội tạng, gan thận xuất huyết, sưng to. Khi mổ khám kiểm tra buồng trứng, bà con sẽ thấy buồng trứng vỡ nát, hoại tử. Đây là lý do vì sao khi gà đẻ bị ký sinh trùng đường máu
thì sản lượng trứng sẽ giảm hoặc mất hẳn. Ở một con gà bình thường, sau khi cắt tiết, bà con sẽ thấy máu đông ngay sau khi cắt. Nhưng với gà bị ký sinh trùng đường máu, sau khi mổ khám, bà con kiểm tra lại sẽ thấy hiện tượng máu khó đông. Chúng tôi mời bà con cùng nhìn lại một số hình ảnh bệnh tích điển hình nhất của bệnh ký sinh trùng đường máu. Thứ nhất, lườn đùi, xuất huyết lấm tấm hình đinh ghim. Xuất huyết điểm tại tuyến tụy cạnh ruột non. Chất chứa ruột non là màu xanh nọn chuối. Phân ở ruột già cũng có màu xanh nọn chuối. Gan, thận, sưng to, xuất huyết. Như vậy, sau khi mổ khám, chúng ta đã chẩn đoán chính xác được đàn gà này đang bị ký sinh trùng đường máu. Và để điều trị dứt điểm, bà con nên chú ý nguyên tắc điều trị bệnh ký sinh trùng đường máu như sau. Thứ nhất, thu dọn thay mới chất độn chuồng, sát trùng chuồng trại, phun thuốc tiêu diệt các loài trung gian gây bệnh như ruồi, muỗi, kiến, gián, mò, mạt. Thứ hai, bổ sung ngay một số các sản phẩm giải độc gan thận bằng Foretic hoặc Cannitonic Orange, tăng sức chống chảy máu bằng GCKC hoặc GAKC, hạ sốt bằng sản phẩm thảo dược Fairfox giúp gà khỏe nhanh, mau ăn lại. 3. Dùng thuốc đặc trị ký sinh trùng đường máu. Bà con có thể tham khảo các sản phẩm Interchim 480 Orange của Interchemi Hà Lan, Sumochi 480 Orange của VB Pharma, Sumochi WS của VB Pharma hay Sumochi 820 WS của Á Châu. Như vậy, Dr. Vet cùng bà con vừa tìm hiểu bệnh ký sinh trùng đường máu ở trên gà. Hy vọng rằng bà con đã nắm được các triệu chứng, bệnh tích của bệnh để có thể phòng tránh những tác hại của bệnh gây ra. Mọi thắc mắc, bà con có thể liên hệ số hotline 098 222 0717 để được tư vấn và hỗ trợ. Chúc bà con chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại!